안녕하세요. Xin chào tất cả các bạn. Nội dung mình muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay đó là những từ vựng tiếng Hàn tình yêu. Chúng ta sẽ có nội dung này mình chia ra làm hai video. 사랑 한국어 단어. Tức là các bạn hiểu những từ vựng tiếng Hàn có liên quan đến chủ đề tình yêu, 사랑, tình yêu. Và các bạn hãy cùng theo dõi, hãy cùng nghe và nhớ lại. 사랑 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 애정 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 tình yêu. Hai từ này đều mang nghĩa là tình yêu hoặc là ái tình, các bạn hiểu là tình yêu đấy. 인연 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 nhân duyên. Các bạn nối âm lên, phát âm là 인연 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 nhân duyên. 운명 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 vận mệnh. 선보다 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 xem mặt. 데이트하다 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 hẹn hò. 치근거리다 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 tán tỉnh, ghẹo hoặc là quấy rối. 엽색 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 sự tán tỉnh. Các bạn lưu ý tất cả những cái dòng chữ dòng số 2 đó là cái phần phiên âm để các bạn tham khảo. Phần tiếng Hàn chính là phần phiên âm chính xác, còn phần phiên âm theo cách viết tiếng Việt là cái phần để các bạn tham khảo thêm. 사랑을 속삭이다 사랑을 속삭이다 사랑을 속삭이다 tâm tình, thủ thỉ. 첫사랑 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 mối tình đầu. 끝사랑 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 tình cuối. 옛사랑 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 mối tình xưa hoặc là người yêu cũ. 참사랑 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 mối tình chân thật. 짝사랑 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 hoặc là 외사랑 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 yêu đơn phương. 삼각관계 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 mối tình tay ba. 삼각연애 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 tình yêu tay ba. 양다리를 걸치다 양다리를 걸치다 양다리를 걸치다 bắt cả hai tay. Các bạn có 양 양다리 có nghĩa là hai chân, nhưng mà trong trường hợp này các bạn hiểu là chỉ cái hành động là một lúc yêu người này người kia, bắt cả hai tay theo cách nói của người Việt. 양다리 걸치는 사람 양다리 걸치는 사람 양다리 걸치는 사람 người bắt cả hai tay. 사랑 사기 사랑 사기 사랑 사기 lừa tình. 상사병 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 bệnh tương tư. 사랑하다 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 yêu. 남녀 간의 애정 남녀 간의 애정 남녀 간의 애정
tình yêu nam nữ. Các bạn có e chồng có nghĩa là cái tình yêu, tình ái đấy. Từ ươi ở đây nó mang nghĩa là của. Khi mà nó mang nghĩa là của là sở hữu, của cái ai đó, của cái gì đó, thì các bạn sẽ phát âm biến đổi thành e. Ươi phát âm thành e. Nam nho khá nế e chồng. Tình yêu nam nữ, tình yêu của nam nữ. 부부의 사랑, 부부의 사랑, 부부의 사랑. Tình yêu chồng vợ hoặc là tình yêu của vợ chồng. 변치 않는 사랑, 변치 않는 사랑, 변치 않는 사랑. Tình yêu không thay đổi. 사랑 없는 결혼, 사랑 없는 결혼, 사랑 없는 결혼. Hôn nhân không có tình yêu. Các bạn sẽ phát âm ở đây, biến âm là thành 없는, 사랑 없는 결혼. Thực ra các bạn sẽ có đây là 결, hôn đúng không? Nhưng mà cái phụ âm hờ này các bạn phát âm rất là nhẹ. Nhẹ, cho nên là nhiều khi chúng ta sẽ cảm giác như là các bạn nối cái riêng này lên để các bạn phát âm sẽ là 결혼. 사랑 없는 결혼, có nghĩa là hôn nhân không có tình yêu. 사랑에 보답하다, 사랑에 보답하다, 사랑에 보답하다. Báo đáp tình yêu. Các bạn có từ 보답하다, nối âm lên, phát âm giống với âm p. 보답하다, 보답하다, báo đáp. 사랑에 빠지다, 사랑에 빠지다, 사랑에 빠지다. Chìm đắm hoặc là đam mê ái tình, hoặc bạn hiểu là rơi vào bẫy tình. 사랑을 받다, 사랑을 받다, 사랑을 받다. Chấp nhận tình yêu. 사랑을 잃다, 사랑을 잃다, 사랑을 잃다. Mất tình yêu. Các bạn có đây từ 잃다, các bạn sẽ có phụ âm riêng, phụ âm đầu tiên các bạn giữ nguyên, phụ âm hờ và tờ kết hợp với nhau, các bạn phát âm thành âm thở. 잃다, mất. 사랑을 바치다, 사랑을 바치다, 사랑을 바치다. Trao tình yêu. 사랑에 눈 멀다, 사랑에 눈 멀다, 사랑에 눈 멀다. Mù quáng vì yêu. 사랑을 고백하다, 사랑을 고백하다, 사랑을 고백하다. Thổ lộ tình yêu. 사랑이 깨지다, 사랑이 깨지다, 사랑이 깨지다. Tình yêu tan vỡ. 사랑 싸움, 사랑 싸움, 사랑 싸움. Mắng yêu, đánh yêu. 사랑의 보금자리, 사랑의 보금자리, 사랑의 보금자리. Tổ ấm uyên ương. 영원한 사랑을 맹세하다, 영원한 사랑을 맹세하다, 영원한 사랑을 맹세하다. Thề yêu mãi mãi. 진실한 사랑, 진실한 사랑, 진실한 사랑. Mối tình chung thủy. 격렬한 사랑, 격렬한 사랑, 격렬한 사랑. Tình yêu mãnh liệt. 어려운 사랑, 어려운 사랑, 어려운 사랑. Tình duyên chắc chờ. 불의 사랑, 불의 사랑, 불의 사랑. Mối tình bất chính. Các bạn phát âm biến âm giống như là cái dòng chữ thứ hai mình đã viết ra cho các bạn. 불의. 연분을 맺다, 연분을 맺다, 연분을 맺다. Kết duyên.
인연을 맺다. 인연을 맺다. 인연을 맺다. kết nhân duyên. 인연이 깊다. 인연이 깊다. 인연이 깊다. nhân duyên sâu nặng. 전생의 인연. 전생의 인연. 전생의 인연. nhân duyên kiếp trước. nhân duyên của kiếp trước đấy, của tiền sinh thì các bạn có tròn xanh có nghĩa là tiền sinh, inion là nhân duyên, hoặc là các bạn hiểu là tình duyên của kiếp trước. Thì các bạn có tự ư ở đây mang nghĩa là sở hữu, là của, thì các bạn cũng đọc biến âm là thành e. Khi dịch thì các bạn không cần phải nói là nhân duyên của kiếp trước, mà các bạn chỉ cần nói là nhân duyên kiếp trước. 인연을 끊다. 인연을 끊다. 인연을 끊다. Cắt đứt nhân duyên. Các bạn cũng cần nối âm 끊다. 반하다. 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 Phải lòng nhau hoặc là bị hấp dẫn. 서로 반하다. 서로 반하다. 서로 반하다. Yêu nhau, phải lòng nhau, hoặc là phải lòng lẫn nhau. 여자에게 반하다. 여자에게 반하다. 여자에게 반하다. Phải lòng phụ nữ. 남자에게 반하다. 남자에게 반하다. 남자에게 반하다. Phải lòng đàn ông. 한눈에 반하다. 한눈에 반하다. 한눈에 반하다. Phải lòng từ cái nhìn đầu tiên. 몰래 사랑하다. 몰래 사랑하다. 몰래 사랑하다. Yêu thầm. Bài học của chúng ta kết thúc tại đây nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn đừng quên nhấn thích và nhấn đăng ký kênh nhé. 여러분 감사합니다. 좋아요와 구독해 주세요.